Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng hôm nay ngày 23 tháng 11. Thưa quý vị, việc Nga tăng cường hiện diện quân sự gần Ukraine đã làm dấy lên lo ngại về một cuộc tấn công và làm xáo trộn phản ứng của chính quyền Tổng thống Joe Biden. Giữa lúc đó, chính quyền ở Ukraine và Washington đã có động thái đáng chú ý gì? Có phải Mỹ sẽ hỗ trợ vũ khí sát thương cho Ukraine để đề phòng Nga, làm khoét sâu hiềm khích các bên? Xin mời quý vị theo dõi điểm nóng FBNC ngày hôm nay để cùng tìm hiểu về tình hình căng thẳng leo thang hiện nay. Theo đài CNN, chính quyền Tổng thống Joe Biden đang cân nhắc gửi cố vấn quân sự và các thiết bị vũ khí đến Ukraine, giữa lúc có nhiều báo cáo nói 92.000 lính Nga có thể tấn công xâm lược vào tháng 1 hoặc tháng 2 năm sau. Các nguồn tin còn cho biết, gói hỗ trợ quân sự của Mỹ bao gồm tên lửa chống tăng Javelin do Mỹ sản xuất, tên lửa chống thiết giáp và súng cối. Trong đó, tên lửa Javelin được cho là thật sự hiệu quả chống lại xe tăng T-80 mà Nga có thể sử dụng để xâm chiếm Ukraine. Giữa lúc đó, tại Ukraine, quốc gia Đông Âu còn gấp rút tiến hành tập trận phòng không ở gần thủ đô Kiev, theo Bộ Quốc phòng Ukraine thông báo hôm thứ Hai, 22 tháng 11. Cuộc tập trận mô phỏng tình huống đối phương tấn công và Ukraine phản đòn bằng các đội lính nhảy dù được hỗ trợ bởi trực thăng và tiêm kích. Cùng lúc đó, xe thiết giáp cũng tấn công vào các mục tiêu của kẻ thù giả định. Hồi tuần trước, Thủy quân lục chiến Ukraine cũng tiến hành chuỗi tập trận ở gần biên giới Crimea, bán đảo đã bị Nga sáp nhập vào năm 2014 và là nguồn cơn của nhiều căng thẳng âm ỉ. Theo IP, việc Nga tăng cường hiện diện quân sự gần Ukraine đã làm xáo trộn phản ứng của chính quyền Biden. Nếu tăng cường quân sự cho Ukraine, nguy cơ dẫn đến xung đột Nga-Ukraine sẽ rất cao. Kiev sẽ đối mặt nhiều rủi ro và khủng hoảng năng lượng tại Liên minh châu Âu sẽ thêm trầm trọng. Thế nhưng, một phản ứng yếu ớt từ phía Mỹ cũng ẩn chứa những rủi ro khác. Nó có thể khiến Nga thực hiện các bước đi mạnh mẽ hơn nhằm gây sức ép với Ukraine, đồng thời gây tổn hại vị thế chính trị của Tổng thống Biden khi mà tỷ lệ ủng hộ dành cho ông đang sụt giảm kỷ lục. Giới quan sát nhận định, việc tìm kiếm một giải pháp mang tính cân bằng sẽ dễ dàng hơn nếu Mỹ hiểu rõ mục tiêu của Tổng thống Vladimir Putin. Thế nhưng, các quan chức cấp cao Mỹ thừa nhận họ không biết chính xác Nga muốn gì. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin trong tháng này cho biết, chúng tôi không rõ ý định của Moscow, nhưng chúng tôi biết màn kịch của họ. Ông nói rằng màn kịch của Nga là củng cố lực lượng gần biên giới và sau đó tấn công với cái cớ là họ đang bị khiêu khích. Bàn về cách đối phó Nga, theo AP, hiện có rất ít lựa chọn khả dĩ để chính quyền ông Biden áp dụng. Các công cụ truyền thống để điều chỉnh hành vi của quốc gia khác hiện không có sẵn, bởi lẽ Nga đối mặt rất ít mối đe dọa, theo Douglas Weiss, cựu phó giám đốc cơ quan tình báo quốc phòng cho biết. Hồi tháng 4 vừa qua, Washington đã áp đặt một loạt lệnh trừng phạt mới với Nga liên quan khủng hoảng Ukraine, cùng cáo buộc Moscow can thiệp bầu cử Mỹ. Tuy vậy, các nhà lập pháp cho rằng việc bổ sung thêm lệnh trừng phạt khó có thể làm thay đổi hành vi của Nga. Mặt khác, Mỹ cũng cân nhắc tăng cường cung cấp vũ khí sát thương cho quân đội Ukraine, đẩy mạnh chia sẻ thông tin tình báo hoặc gia tăng sự hiện diện tại Biển Đen. Nhưng Nga có thể nhanh chóng đáp trả bằng cách huy động thêm nhiều lực lượng hơn. Bên cạnh đó, Moscow có khả năng cắt giảm nguồn cung khí đốt cho châu Âu giữa lúc khu vực này đang đối mặt với cuộc khủng hoảng năng lượng nghiêm trọng. Theo một số nhà phân tích quỹ Carnegie vì hòa bình quốc tế, ông Putin có thể muốn gửi thông điệp tới Mỹ rằng Washington cần phải coi Nga như một cường quốc lớn không thể bị gạt ra ngoài trong chương trình nghị sự của Mỹ. Còn Paul Combe, cựu sĩ quan cơ quan tình báo trung ương Mỹ CIA nhận xét, Tổng thống Putin có thể thực hiện nhiều mục tiêu mà không cần phải tấn công Ukraine bằng cách gây sức ép đối với Kiev, NATO và gây chia rẽ các đồng minh của Mỹ. Nga có lẽ muốn đảm bảo rằng họ không phải đối mặt với các mối đe dọa ở biên giới nước này, ông Paul kết luận. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, hôm thứ Hai 22 tháng 11, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã cáo buộc Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Úc có tư duy chiến tranh lạnh. Phát ngôn này được đưa ra sau những bình luận gần đây cho thấy Úc có thể thiết lập các liên minh quân sự chặt chẽ hơn nữa với Mỹ. Liên quan báo cáo cho thấy Trung Quốc thử vũ khí siêu âm và phóng tên lửa trên Biển Đông. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên mới đây đã phủ nhận thông tin này. Ông Triệu tuyên bố, theo tôi được biết thì đây là một tàu vũ trụ và buổi thử nghiệm ngày hôm đó nhằm kiểm tra mức độ tái sử dụng của loại tàu vũ trụ đó. Mới đây, chiến hạm Mỹ lại tuần hành qua eo biển Đài Loan vào hôm thứ Ba. Washington tuyên bố tuần hành tự do hàng hải thông thường, nhưng Bắc Kinh cáo buộc điều đó gây căng thẳng ở vùng biển nhạy cảm. FBNC đã cập nhật thông tin này ở bản tin quốc tế, phát sóng lúc 14 giờ 30. Xin mời quý vị theo dõi lại để biết thêm vụ việc.
Vừa qua, Trung Quốc đã thẳng thừng yêu cầu công ty Đài Loan phải vạch ranh giới với người ủng hộ hòn đảo độc lập nếu muốn kiếm tiền ở Trung Quốc. Hãng thông tấn Xinhua của Trung Quốc hôm 22 tháng 11 đưa tin các cơ quan thực thi pháp luật Trung Quốc đã trừng phạt tập đoàn Viễn Đông của Đài Loan. Vì loạt vấn đề về thuế, an toàn, cháy nổ, cuộc điều tra vẫn đang tiếp tục. Cũng liên quan đến Trung Quốc, nước này vừa tập trận bắn đạn thật xung quanh biên giới giáp Ấn Độ trên dãy Himalaya, theo đài nhà nước CCTV đưa tin hôm Chủ nhật vừa qua. Quân đội Trung Quốc PLA đã thiết lập các tiêu chuẩn cao về triển khai pháo binh trong đợt tập trận này. Cụ thể, lục quân ở chiến khu Tân Cương đã tập nã đạn pháo chính xác ở độ cao 5.200m trên dãy núi Karakoram. Vừa qua, theo website của hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ cho biết, hải quân các nước Úc, Canada, Đức, Nhật Bản và Mỹ đang tiến hành tập trận chung đa phương Annual Lex từ ngày 21 đến 30 tháng 11. Đáp lại, truyền thông Trung Quốc đã bày tỏ phẫn nộ với cuộc tập trận trên, đặc biệt là chỉ trích thái độ mà Bắc Kinh cho là hung hăng của Nhật Bản. Mới đây, Tổng thống Litva Gitanas Nausėda cho biết ông cảm thấy yên tâm khi Đức không đạt bất kỳ thỏa thuận nào về vấn đề khủng hoảng di cư. Bình luận của ông Nausėda được đưa ra trong bối cảnh một hãng thông tấn của đưa tin Belarus đã gửi Đức một kế hoạch giải quyết cuộc khủng hoảng, trong đó có đề xuất EU tiếp nhận 2.000 người di cư. Đức xác nhận đây là thông tin sai lệch và khẳng định sẽ không tiếp nhận những người tị nạn bị mắc kẹt tại biên giới Belarus-Ba Lan. Trong khi đó, Belarus khẳng định đang tổ chức thêm chuyến bay hồi hương thứ hai sẽ cất cánh vào cuối tháng để giải quyết vấn đề căng thẳng cao trào về người di cư ở biên giới của nước này với Ba Lan. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko vào hôm 22 tháng 11 cho biết, chúng tôi sẽ nỗ lực hết sức để thực hiện nguyện vọng của người di cư. Nếu họ muốn trở về Iraq hay Syria, chúng tôi đã tổ chức một chuyến bay đặc biệt đáp ứng việc đó. Mới đây, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki xác nhận vào hôm 22 tháng 11 rằng Tổng thống Mỹ Joe Biden có ý định tái tranh cử vào năm 2024. Tất nhiên, kế hoạch trên của ông Biden có thể thay đổi trong 2 năm tới. Những nguồn tin thân cận Tổng thống Mỹ cho hay ông luôn duy trì ý định này kể từ thời điểm đắc cử vào vị trí lãnh đạo nước Mỹ. Xin được chuyển sang một số thông tin thời sự xã hội nóng nhất, thưa quý vị. Một tai nạn thương tâm vừa xảy ra tại Bulgaria. Một chiếc xe buýt bốc cháy và đâm vào hội lan cao tốc ở phía nam thủ đô Sofia hôm nay, khiến ít nhất 45 người thiệt mạng. Ảnh hiện trường cho thấy chiếc xe buýt đâm gãy một phần hội lan và cháy trơ khung sau tai nạn. Các nạn nhân hầu hết là khách du lịch từ Bắc Macedonia, trong đó có 12 người dưới 18 tuổi. Tại Tây Ban Nha, giới chức đảo La Palma vừa yêu cầu người dân ven biển nên ở yên trong nhà từ ngày 22 tháng 11, bởi vì một dòng chảy dung nham mới đã cuồn cuộn tuôn trào xuống đại dương, tạo ra những đám mây dày đặc khí độc hại bao trùm bầu trời. Dòng dung nham được ví như chiếc lưỡi thứ ba của quái vật núi lửa trên đảo La Palma, ngọn núi đã phun trào suốt 2 tháng qua. Thưa quý vị, mới đây hình ảnh của Reuters cho thấy cho đến ngày 21 tháng 11, tỉnh British Columbia của Canada vẫn bị chìm trong nước lũ. Hiện không quân Canada đang chuẩn bị cho nhiệm vụ tiếp tế dài ngày ở các khu vực bị chia cắt. Lượng mưa kỷ lục do hiện tượng sông khí quyển gây ra đã kéo theo các trận lũ lớn cùng tình trạng sạt lở đất nghiêm trọng ở British Columbia. Cư dân ngoại ô Rio de Janeiro, Brazil vào hôm thứ Hai, 22 tháng 11 đã tìm thấy thi thể của ít nhất 7 người trong rừng ngập mặn sau một vụ đấu súng với cảnh sát địa phương. Các thi thể nằm gần một khu ổ chuột gọi là Sangueria, nơi bị bao vây giữa đói nghèo và bạo lực trong lòng siêu đô thị Rio. Truyền thông địa phương có nói rằng sẽ có thêm nhiều thi thể khác được tìm thấy. Mới đây, Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế đã nêu quan ngại rằng các lệnh trừng phạt và đóng băng khoản viện trợ đang đẩy người dân Afghanistan vào cảnh thiếu thốn cả những dịch vụ cơ bản nhất. Quý vị có thể xem lại bản tin quốc tế phát sóng vào lúc 14 giờ 30 để biết thêm về tình hình khủng hoảng ở quốc gia Nam Á này. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng quan tâm khác. Vào ngày 22 tháng 11 vừa qua, Israel đã bắt đầu triển khai tiêm chủng vaccine Pfizer-BioNTech cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, với hy vọng sẽ đánh bại sự gia tăng gần đây của số ca mắc COVID-19. Thưa quý vị, một nhóm nhà nghiên cứu từ Đại học Pennsylvania mới đây đã thử nghiệm một loại kẹo cao su có chứa loại protein có thể bẫy các hạt virus corona, giúp giảm số lượng virus trong nước bọt và từ đó hạn chế sự lây nhiễm khi những người bị nhiễm bệnh nói chuyện, thở hoặc ho. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế đáng chú ý. Cơ quan hàng không Singapore mới thông báo hành lang du lịch đi lại bằng đường hàng không giữa nước này với Ấn Độ sẽ được mở từ cuối tháng 11. Cụ thể, mỗi ngày sẽ có 6 chuyến bay từ Chennai, New Delhi và Mumbai được phép tới Singapore. Hành khách Ấn Độ có thể nộp đơn xin visa từ ngày 22 tháng 11.
Bộ Lao động Thái Lan mới công bố tỷ lệ thất nghiệp ở nước này trong quý 3 năm nay từ tháng 7 đến tháng 9 là 2,25%, cao nhất trong 16 năm trở lại đây tính từ năm 2005, khi tỷ lệ thất nghiệp đạt 2,52%. Nguyên nhân được cho là do các lệnh phong tỏa hà khắc để ngăn Covid-19 lây lan đã khiến nhiều doanh nghiệp phải đóng cửa và người dân không thể đi làm. Theo một cuộc thăm dò của chính phủ Nhật mới đây, hơn một nửa người lao động nước này cảm thấy hài lòng sau khi thay đổi công việc. Cụ thể là 53,4% cảm thấy chấp nhận được với công việc mới, trong khi 11,4% cho rằng tình hình xấu hơn, còn lại cảm thấy bình thường. Cuộc khảo sát được thực hiện với 10.000 người mới chuyển việc tại các công ty có từ 5 nhân viên trở lên. Bộ Quốc phòng các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE vừa thông báo họ đã đặt mua một lượng lớn tên lửa Cheonggung-il của Hàn Quốc với giá trị khoảng 3,5 tỷ đô la. Ngoài ra, họ cũng đang đàm phán để mua thêm các tên lửa đánh chặn M-SAM. Đây là những hệ thống dùng để đối phó với tên lửa đạn đạo từ Triều Tiên mới được Hàn Quốc đưa vào trực chiến từ năm ngoái. Quý vị vừa theo dõi phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới, còn bây giờ sẽ là từ khóa nổi bật trong ngày với hơn 200.000 lượt tìm kiếm là Jennifer Lawrence, nữ diễn viên tài năng xinh đẹp người Mỹ. Mới đây, trong cuộc phỏng vấn trên tạp chí Vanity Fair, Jennifer Lawrence đã gợi lại vụ việc hồi năm 2014 khi hacker tấn công tài khoản iCloud của cô và phát tán những bức ảnh nhạy cảm lên Internet. Minh tinh bom tấn The Hunger Games cho biết sẽ không bao giờ vượt qua được sự xấu hổ sau khi quyền riêng tư bị xâm phạm. Cô nói, kẻ nào ở Pháp đã tung những bức ảnh đó, tổn thương của tôi sẽ tồn tại mãi mãi. Ngoài chủ đề ảnh nhạy cảm, cô cũng chia sẻ với biên tập Vanity Fair về trải nghiệm cận kề cái chết hồi năm 2017. Thời điểm đó, chiếc máy bay tư nhân chở Lawrence suýt bị rơi trong quá trình di chuyển từ Kentucky đến New York. May mắn là đội cứu hộ có mặt kịp thời và mọi người đã hạ cánh an toàn. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế. Trước khi kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng thư giãn ít phút với phần giải trí cuối ngày. Một tấm thảm quý hiếm từ Hoàng cung Trung Hoa ở Tử Cấm Thành vốn được giấu kín trong suốt hơn 3 thập kỷ qua sẽ được bán đấu giá hôm nay 23 tháng 11 ở thủ đô Paris. Được dệt từ triều đại nhà Minh vào thế kỷ 16, tấm thảm hình vuông được trang trí bằng hình ảnh hai con rồng 5 móng và một họa tiết bằng ngọc trai ở trung tâm. Tấm thảm được đặt trên một chiếc bình phong dưới ngai vàng của hoàng đế. Theo Louis Brohurst, chuyên gia về thảm phương Đông tại Christie's London cho biết, giá trị tấm thảm này ước tính lên tới 3,5 đến 4,5 triệu euro, tương đương 4 đến 5 triệu đô la Mỹ. Đây là một trong 7 tấm thảm hình ngai rồng hoàn chỉnh trong bộ sưu tập tư nhân. 9 chiếc khác vẫn còn trong bảo tàng cung điện Bắc Kinh. Tấm thảm đặc biệt này do hình dáng và cách trang trí của nó được dệt riêng cho ngai vàng của hoàng đế, chuyên gia Louis nói thêm. Bà cho biết tấm thảm ban đầu được mua bởi một cặp vợ chồng từ Iowa đang đi hưởng tuần trăng mật ở Trung Quốc vào năm 1920. Sau đó họ bán nó cho một nhà sưu tập tư nhân ở Thụy Sĩ. Được cho là có màu đỏ khi lần đầu tiên được tạo ra trong một xưởng của hoàng gia, tấm thảm nay đã chuyển sang màu vàng. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau tại các nền tảng của FBNC.